Nếu như anh biến thành chim, em là cái tổ anh tìm về em. Nếu như em là bếp lò, anh là que củi anh thò vào trong. Ước gì em biến thành giòi, để khi anh ỉa em ngoi lên nhìn. Ước gì em là đĩa xôi, anh là gà trống, anh ngồi lên trên. Ước gì em biến thành trâu, anh là con đỉa, anh bâu vào đùi.